Hôm nay cơ khí Thanh Liêm sẽ giới thiệu với tất cả các bác thợ về cái máy cắt sắt cây thế hệ mới. Nó sẽ gọn nhẹ hơn nhưng công năng khỏe hơn. Đây các bác thấy là rất là nhẹ nhàng, có thể xách đi di chuyển đi lại bình thường. Đấy, hôm nay tôi sẽ cắt thử sắt cây phi 22 và sắt cây phi 25 cho các bác xem. Đây, bây giờ muốn bẻ sắt cây, đây có nông này là để chỉnh sắt to sắt nhỏ này, ví dụ sắt 22 chỉnh rất dễ này. Đấy, thì khi ta cho sắt cây vào đây, sau đó là ta thực hiện nhấn nút là bẻ, cắt là cắt. Đấy, thấy không? Cắt ngọt, rất là ngọt ngào với cả êm ái, bở như khoai. Ok chưa? Đấy, thì bây giờ tôi lại thực hiện cái video là cắt sắt cây 25. Cắt sắt cây phi 25. Đây, để chỉnh 25. Đây 25 này. Ok chưa? 25 này. Cho sắt cây phi 25 vào đây. Cắt. Đấy, rất là nhẹ nhàng, bở như khoai. Đây, cắt ở khẩu độ ngắn này. Đấy, bở như khoai. Đây, hoạt động rất là êm ái. Đó, thấy không? Rồi, ok.